Ngoài trời hôm nay ở Thủ Đức thì rất là đẹp luôn, mọi người thấy là không gian rất là mát mẻ hoa. Nhưng mà Diễm qua đây thì bên đây là ngắm cảnh, nhưng mà bên kia thì Diễm và anh em đang xuống loa để chuẩn bị chương trình demo âm thanh ở Thủ Đức cùng với anh em. Lâu lâu thì anh em cũng đang rất là nhớ nhau, cho nên là cho nhau một cái hẹn để gặp nhau. Địa điểm lần này thì trong Sài Gòn, nhưng mà team tôi di chuyển từ công ty qua đây cũng hơn 1 tiếng đồng hồ đó mọi người. Với cấu hình âm thanh rất là đơn giản nha, chỉ bao gồm một cặp xuất đơn, số lượng loa full thì tùy chọn, và tùy chọn của team ngày hôm nay thì cũng rất là đơn giản, sẽ thêm 2 cặp loa full đơn 40 và 2 chiếc loa kiểm âm cho ca sĩ hát, và tủ máy lại càng gọn gàng hơn nữa. Gọn gàng như thế nào thì Diễm và anh em sẽ cùng xem tiếp đoạn video này nhé. How we was raised growing up in these streets. Gangsta, skate pop, rock with me, let's get this bitch pop. Gangsta, skate pop, like back when the nigga was clock. Streets been watching and they don't blink. Sidewalk got ears to pavement, no sleep. Bây giờ thì anh em đã hoàn thành xong phần lắp đặt tủ máy, thì camera gọi gần đây để cho anh em cùng xem là hệ thống tủ máy của Mason ngày hôm nay đang sử dụng rất là gọn gàng luôn ha. Trên cùng là một chiếc fan 4 kênh RT 4.15. Chiếc fan này thì đang có thể công suất cho 8 chiếc loa nha, 2 chiếc loa monitor nè, 4 chiếc loa full, 2 chiếc loa sub luôn. Chỉ cần sử dụng một chiếc fan RT 4.15 thôi. Ở dưới đây thì sẽ có một cái bộ quản lý ổn định nguồn điện là D8.1 CP, một bộ micro D79 là tay Diễm cầm ha, và cuối cùng là phần mềm chỉnh âm thanh thì thông qua một chiếc van số D68 lướt. Ở đây anh em thấy là cái phần mềm chỉnh bằng máy tính ha. Đó, bộ âm thanh này rất là đơn giản, gọn nhẹ cho anh em dễ dàng sử dụng đi làm show di động, kẹo kéo, MIDI, những cái show bật đi MIDI và vừa. Và bây giờ thì Diễm sẽ cùng trải nghiệm với anh em hệ thống hát âm thanh siêu mịn, siêu nét và rất là dễ hát. Mọi người hay coi clip của Diễm thì chắc chắn là sẽ hay thấy Diễm hát ở trong phòng karaoke. Mr. Master đặt Diễm là Diễm Eco á, Diễm Feedback á, thì hôm nay Diễm hát live cho mọi người. Nhưng mà hát live này cũng khá dễ hát. Gọi thật tên nhau, những ước muốn mong chờ còn tìm nhau trong cơn mê này, rồi sợi rơi mênh mang trong đời khi đã xa. Còn gì trong thương nhớ ngóc em ngày nào xanh như tơ trời, mơ vơ trong chiều hoa gọi thật tên nhau. Chiếc lá úa xa cây giờ còn mây về nơi phương ấy, người đã đi cho bao tháng ngày chìm khuất trong mơ. Nhớ về anh trong những lúc cô đơn trở về, nhớ về anh những ánh mắt cười thơ ngây. Nhớ về anh trong tiếc nuối, nhớ mong trông chờ trở về chốn xưa, trong ca khúc đời này ta vẫn thương. Nhớ về anh. Một sáng nào nhớ không em, ngày chủ nhật, ngày của riêng mình. Thành phố buồn ngắm nghe khói tỏa, người lửa chìm dưới sương mù,
bên em trong góc giao đường, tiếng kinh cầu đẹp mong yêu đương. Chúa thương tình sẽ cho mình mãi mãi gần nhau. Rồi từ đó vì cách xa duyên tình em nhạt nhòa, rồi từ đó chốn phong ba em làm dâu nhà người. Âm thầm anh tiếc thương đời, đau buồn em khóc chia phôi. Anh về gom góp kỷ niệm